Xin chào các bạn đã trở lại với kênh của Ba Bình Dương. Có rất nhiều bạn yêu cầu mình làm lạp xưởng cho Tết này. Hôm nay mình xin chia sẻ với mọi người cách làm món ăn tưởng chừng cầu kỳ phức tạp nhưng thực ra lại khá đơn giản. Nguyên liệu lại dễ tìm, chỉ cần một chút bí quyết là sẽ có ngay món ăn ngon lành, lại hợp vệ sinh nữa. Bạn nào thích nhớ đăng ký kênh để theo dõi những video tiếp theo của mình nhé. Đây là thành phẩm lạp xưởng mai quế lộ của mình. Lạp xưởng đã được phơi khô, bên ngoài có thể thấy được phần nhân bên trong với màu đỏ của thịt nạc, màu trắng của mỡ, hòa quyện thật là đẹp mắt. Công thức này mình không cần sử dụng muối diêm hay bất cứ phẩm màu nào cả, nên an toàn, yên tâm sử dụng cho gia đình mình. Nào mình cùng vào bếp nhé! Phần nguyên liệu mình có ghi trên bảng nguyên liệu, các bạn nhớ tham khảo nha. Thịt nạc này các bạn nên chọn thịt nạc vai hoặc thăn hoặc thịt đùi cũng được. Lưu ý là phần thịt nạc mà để làm lạp xưởng có thể xay hoặc băm, nhưng phải xay to nha. Các bạn nên nhờ người bán thịt xay cho mình luôn, xay to chứ không xay nhuyễn nha các bạn. Phần mỡ này sau khi mua về mình ngâm nước muối loãng khoảng 10 phút và rửa lại thật là sạch. Để ráo và chọn phần mỡ gái để khi mà ăn mỡ sẽ giòn hơn. Mình sẽ cắt hạt lựu thật nhỏ các bạn nhé, để khi trộn vào thịt và mỡ sẽ đều nhau. Nhìn lạp xưởng đẹp và khi ăn sẽ ngon hơn. Với mỡ heo các bạn sử dụng với tỷ lệ chiếm ít nhất là 20% khối lượng thịt. Không nên dùng ít hơn, sẽ khiến lạp xưởng của mình bị khô đó. Mình thấy có một số cách làm phơi nắng mỡ cho mỡ trong. Theo mình thì việc phơi mỡ riêng như vậy không cần thiết. Thành phẩm lạp xưởng không khác gì so với khách không phơi mỡ. Vì khi mình phơi lạp xưởng phần mỡ nó cũng sẽ trong lại thôi. Nên các bạn không cần phải phơi mỡ đâu. Chuẩn bị một cái thao và mình trộn tất cả các nguyên liệu lại với nhau. Với 1 kg thịt nạc xay nè, mỡ các hạt lựu, 200 g đường, 2 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê bột ngọt. Nếu mà bạn nào không thích ăn bột ngọt thì mình không cho vào nha. 2 muỗng cà phê bột tỏi, cho 80 ml rượu mai quế lộ, 20 g tiêu hột. Tiêu này các bạn nên rang lên cho thơm rồi mới cho vào. Và mình sẽ trộn đều hỗn hợp này lên nha. Các bạn dùng tay nè, nhớ bao tay nha. Nhồi như thế này để bảo đảm là tất cả các gia vị đều được đều nhau nha. Lạp xưởng trên thị trường thường dùng thêm muối diêm. Muối diêm sẽ tạo một số phản ứng hóa học với các chất có sẵn trong thịt để tạo ra màu hồng đẹp cho sản phẩm. Tuy nhiên muối diêm có nhiều ảnh hưởng rất xấu đến sức khỏe, có khả năng hình thành chất gây ung thư khi phản ứng với các axit amin trong cơ thể. Và ở đây mình làm cho gia đình ăn nên các bạn đừng có bỏ muối diêm hay chất tạo màu gì cả. Hơn nữa khi mình phơi thịt nó cũng sẽ lên màu đỏ tự nhiên khá đẹp. Bọc ráp kín và để khoảng 2 tiếng để gia vị ngấm đều. Để nhồi lạp xưởng thì mình dùng vỏ collagen này thay cho lòng heo. Các bạn có thể tìm mua sản phẩm này rất nhiều trên internet nha. Vỏ collagen này có xuất xứ từ Đức, có nhiều kích cỡ lớn nhỏ. Một cuộn như thế này có thể nhồi được 5 đến 6 kg lạp xưởng hay xúc xích. Vỏ dai rất dễ nhồi. Dùng cái này sẽ tiện lợi hơn là dùng lòng heo tươi rất nhiều. Còn nếu như bạn nào không tìm mua được sản phẩm này thì có thể mua lòng heo tươi về làm sạch và để nhồi lạp xưởng nhé. Sau 2 tiếng rồi bây giờ mình bắt đầu nhồi lạp xưởng thôi. Nếu mà làm thủ công mình có thể dùng một cái phễu, cái quặng đó các bạn, hoặc cắt một cái vỏ chai nước để làm cái phễu tự chế rồi cho thịt vào và nhồi như bình thường. Ở đây mình có một cái máy nhồi lạp xưởng, cho phần nhân vào trong ống này, trồng vỏ collagen vào, lắp vào máy như thế này nè. Vỏ collagen ở đây mình dùng là phi 26 mm. Giờ chỉ cần lắp cái nắp này vào và quay để ép lượng thịt này xuống nha.
Ở phần đầu của vỏ collagen có lượng không khí lọt vào. Mình dùng kim nhọn châm vào và đẩy thịt xuống sát luôn nha. Một tay giữ vỏ collagen ở đầu phễu. Các bạn xem là phần thịt được đẩy ra nhanh chóng và dễ dàng chưa nè. Có cái máy này thì làm lạp xưởng nhanh hơn nhiều ha. Tiếp tục làm cho tới hết luôn nha. Trong quá trình nhồi lạp xưởng á, bạn nên chú ý vuốt đều xuống để dàn phần nhân, sao cho chúng không bị dồn căng quá hoặc lỏng lẻo quá, vừa thôi. Sau khi nhồi xong, các bạn dùng chỉ buộc thực phẩm để buộc đoạn lạp xưởng làm thành từng khúc. Giờ mình sẽ canh khoảng 1 gang tay để cột một đoạn. Như thế này nè. Mình dùng dây cô tông cột chặt nha. Hoàn thành rồi đấy mọi người. Rồi mình dùng kim châm đều quanh lạp xưởng để khi phơi nắng mỡ sẽ chảy ra, lạp xưởng sẽ nhanh khô hơn và khi chiên không bị rách bể nha. Đổ một ít rượu mai quế lộ ra đĩa nè, tráng lạp xưởng vừa nhồi qua rượu. Việc tráng qua rượu như thế này sẽ giúp tránh côn trùng khi phơi nắng. Bây giờ mình sẽ mang chỗ lạp xưởng này đi phơi nắng nha. Các bạn canh phơi những hôm nào trời nắng gắt, phơi 3-4 nắng như vậy cho đến khi lạp xưởng khô là được. Việc phơi ngoài trời vừa giúp làm lạp xưởng khô, vừa khiến phần thịt lên men tự nhiên, làm cho lạp xưởng có vị chua nhẹ đặc trưng rất ngon. Các bạn không có điều kiện phơi nắng hoặc muốn rút ngắn thời gian, có thể cho vào lò sấy ở nhiệt độ khoảng 50 độ C. Có một lưu ý để lạp xưởng không bị quá chua, đó là sau khi phơi nắng ban ngày xong ban đêm các bạn bảo quản trong tủ lạnh, không được bọc kín nhé. Để như thế thì lạp xưởng như được sấy lạnh vậy đó. Lạp xưởng của mình sau khi phơi nắng này các bạn. Giờ mình sẽ mang vào và thưởng thức thôi. Đây các bạn xem miếng lạp xưởng khô như thế này là được nè. Giờ mình sẽ cắt ra nhé. Lạp xưởng có màu đỏ rất đẹp mà không cần dùng bất cứ màu thực phẩm nào cả. Mặt cắt của lạp xưởng phẳng mịn, lượng mỡ và thịt phân tán đều vừa phải, vỏ và phần nhân săn chắc. Giờ mình đem chiên lạp xưởng với nước nè. Đổ nước xăm xắp miếng lạp xưởng như thế này. Đun một chút cho lạp xưởng chín nè. Các bạn để lửa vừa nha. Sau khi nước cạn dần, phần mỡ trong lạp xưởng chảy ra. Lúc này mình sẽ giảm lửa thật nhỏ nha. Bây giờ miếng lạp xưởng trở nên bóng đẹp và ngon hơn. Mình sẽ lăn, khi mà thấy miếng lạp xưởng hơi vàng lên là được nha. Chiên với nước như thế này giúp lạp xưởng khi ăn sẽ mềm, không bị khô. Thái lát miếng lạp xưởng thành những miếng xéo như vậy nè. Mình sẽ ăn thử một miếng nhé. Lạp xưởng có vị ngọt đặc trưng, hơi mặn mặn. Khi ăn có vị béo béo của mỡ, một chút chua nhẹ của thịt lên men, xen lẫn là vị cay và mùi thơm của tiêu hạt khi cắn phải. Đặc biệt là mùi rượu mai quế lộ thơm nồng vị đặc trưng của lạp xưởng. Wow, thật là hấp dẫn quá! Lạp xưởng này các bạn bọc kín trong túi và bảo quản trong ngăn mát, dùng dần trong 3 tháng. Còn nếu mà bảo quản lâu hơn, các bạn nên cho lên ngăn đông nhé. Món ăn tưởng chừng như cầu kỳ nhưng cách làm lại khá đơn giản, nguyên liệu lại dễ tìm. Tự làm lạp xưởng tuy có tốn chút công sức nhưng lại bảo đảm vệ sinh, an toàn thực phẩm nữa. Chúc mọi người thành công với món lạp xưởng mai quế lộ nhé. Hãy bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để tiện việc theo dõi những video mới của mình nha. Cảm ơn mọi người đã luôn đồng hành và ủng hộ kênh Cô Ba Bình Dương. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.